Ủa sao nó không record à? Okay. So we almost to the midterm. So this week we are going to study positive messages. Next week we are going to chapter 7, negative messages. And then writing a business message in your midterm exam will take 60 marks. So we will have two questions. One is a short essay or short answer. It is about critical thinking. So this is about understanding and then using your personal thinking and then answer the question. There's no theory. The second question is writing a business message. So it can be a positive message or negative message. So this week and next week will be in your midterm exam. And it takes 60 marks. So it's quite a lot. So how to write a business message? What is business message? We only show you the techniques, the tips, the difference between different type, different purpose of writing a business message. But the writing skill is about yourself. You have to improve your writing skill. You have to know how to write a good message in all aspect, grammar, using vocabulary, sentence structure. Yeah, because this is something that I cannot help you. Because writing skill takes time. I mean, right now we are giving you only the techniques, the tips, the hint, how to provide a good message. But actually, you must have a good base that you should know how to write an English letters already. Because you can see that even those for Vietnamese, how to write một cái bài tập làm văn, we study from grade 1 until grade 12. Right, so here English is the same thing. If you want to provide a good message, you have to practice. Chứ không phải là tuần này cô dạy mấy bạn, and then next week another chapter, and then you only practice for one night, and then you can provide a good message unless you already have a good writing skill already. So what a lecturers, a teachers give you is a hint, a techniques, so that you can edit your format, your structure that go into the correct format, correct way. So that's why this chapter and next week chapter is very important. And in the final, we will have another business message, a persuasive message. Because writing message is very important in working environment. You have to write business message almost every day, no matter what the position is. So at some position, you may provide 10 to 20 business message per day. Per some position, you may write 1 to 5. So it depends on the position that you are working. However, writing business message is the must in working environment. That's why the companies complain back to IUs that you guys don't know how to provide a formal or business message. Because what? Because you already create your writing habit in texting, in how to say use a mobile technology to provide a message. Ví dụ như các bạn text nè, các bạn chat chit nè, các bạn quen với cái language, với cái cách các bạn type rồi. Nên là khi các bạn viết thư cho đối tác, các bạn viết thư cho sếp, các bạn viết same story. No, they don't accept it. And they complain to the school that your student don't know how to write an email. Yeah, có một cái công ty người ta complain như vậy luôn. Thì các bạn nghĩ đi, các bạn học 4 năm, các bạn học 3 năm là vì cái complain đó đến từ cái công ty mà cái người sinh viên là đang đi thực tập. So các bạn học tới năm 3 rồi mà các bạn để cho cái công ty đó người ta complain mình, you don't know how to write an email. Mình nghe mình có tự ái hay không? Yes. Nếu mà là cô cũng tự ái chứ.
đúng không? Nên là các bạn phải change your mind and how improve your writing skill. Con nghĩ là các bạn viết được, chỉ là các bạn phải thay đổi cái thói quen mình viết ở môi trường làm việc với cái môi trường các bạn chat chít với gia đình bạn bè, nó hoàn toàn khác nhau. You have to apply a formal message. Okay, so today we are going to study a positive message. So when you read the word positive message, what does it mean? What can you think of? The meaning. Positive message. What is the positive message? Why we must call positive message? Why are not message? Message is communication, is enough. Why we must use the word positive message? Can I answer this? My name is Phoebe. In my opinion, positive message just like some message that provide good news or acceptance or congratulations in the workplace. Okay. Yeah. Thank you, V. So you answer part of the answer. Yeah. You're answering cover part of the answer. Of course, when the message, we said that when the message contain a good news, like congratulation, appreciation, or something like this, I mean good news. Of course, it's the signal of positive. Yeah. Because on the receiver, when they receive those kind of message, it brings a positive feeling to them. And anyone, any others want to add into it? What is the positive message? Your friend is already answering part of the answer. Hmm? You guys want to add into it? Okay, so positive message is the message that provide a good news, just like we said, but it's not necessary that in our, how to say, in our daily work, that all the news must contain a positive side or a good news, right? Even the message that contain nothing in drama, it can be considered as positive message. Yeah, for example, you may have appointment with your boss at 9 a.m. in the morning. Yeah, you say, okay, can I come up to see you? So your manager may answer, okay, come to my room at 9 a.m. or even at 4 p.m., right? But then suddenly at, how to say, at 3:50, at 3:50, she call you back and say, oh, sorry, I have a meeting with customer now. So I will see you at 4:30. So you see, in this case, it's a delaying, or she can be canceling the meeting with you, but it's nothing in drama, right? Because you are working in the same company, you are talking with your manager about something. So her cancellation is a negative news, is a bad news. However, it doesn't contain anything in drama, nothing bad, right? So that's why it can be a positive message too. So positive message is the message that we are using to exchange your thoughts in daily work so that we can conduct everyday business. Sometimes it contains, how to say, a negative news, just like the example that I gave you. However, that bad news, it doesn't cause any effect.
So it can be a positive too. So I can meet you at 4:30. Okay, no problem. Unless you are in the hurry of getting her approving so for something that emergency. So and then what is the case? So if this is the case, when she call you for the cancellation, you say, oh no, I need to meet you. I need to discuss with you for 3 minutes first. So you may come up and then discuss with her about the emergency situation that you are in the urge to meet with her. So you can see here, positive message is where we deliver our daily message in order to conduct the business message. Sometimes it contains a bad news inside there. However, there's no cause and effect of your message, right? That bad news, nothing in happen. So this is a routine that is straightforward. However, the bad news or the news is not necessarily cause any effect. So that's why it is help you to deliver the workplace communication and help you to flow the work process in daily work. And of course, it requires you a solid writing skill. So even though you are speaking or you are writing, you are speaking is easier, right? Because you are speaking face to face, it's easier for you to describe your thoughts. But from writing, it's so difficult for you to describe your thoughts. That's why when we are writing in the midterm exam, there's a lot of you write a lot. You know, you write a page for one question. However, the answer is not there. I don't know what was you thinking, but the way that you are writing, it doesn't answer the question. So maybe the way that your writing skill is not good enough to describe exactly what you are thinking, right? You don't know how to describe in your thoughts in writing. It's so hard to describe. So that's why it's require you guys a solid writing skill so that you can use a concise vocabulary, concise grammar, simple but still describe your things. So in our daily work, we use emails, we use memos, we use letters, social media networks, blogs, IM and text message. So many platforms for you to use to deliver the positive message. Again, now we repeat a little bit, we recall a little bit about the previous process: planning, writing, and completing. Okay, planning. If you have time to do the planning of your writing, it is excellent. Yeah, you must be how to say a careful and then excellent people. However, in reality, sometimes we don't have time to do the planning. You answering, you writing an email by thinking and writing at the same time. So again, my point is, please do the revising. Take 5 minutes, 10 minutes to do the revising, because you know when you are thinking and typing and writing at the same time, there's so many mistakes could occur while we are writing. For example, I may ask for the quotation of this cup, right? So for this one, I write an email to you to ask, okay, I want to order 1,000 of this one, of the cups for my company souvenir, for my company as a gift. I want to order it so I can have it as a gift or something like this. So how much is the cost? So when you are writing a quotation letters, when you are typing 100,000 and 10,000, it's very easy to make a mistake. Only 1 0, right? So if this is 10,000 instead of 100, and then you only type 10,000, so without the revising, you send it out, who will pay the 90,000 in difference? Các bạn hiểu ý không? Có nghĩa là với một cái ly 100.000
mà mình đem mình báo giá có 10.000, 90.000 tiền chênh lệch đó, ai sẽ là người trả? Chắc chắn công ty sẽ không trả rồi, mà bạn thì cũng không có khả năng trả. Đâu phải lúc nào mình cũng có tiền, các bạn nhân đi 90.000 nhân cho 1.000 cái biết nhiêu tiền. Nên á, là mình sẽ phải sửa lại cái quotation sau đó, thì maybe khách will accept it, but the high possibility is they will cancel. Còn nếu như các bạn cái ly này 10.000, mình đánh thành 100.000, it was what the hell is it? Other suppliers with only 10,000, 11,000, 12,000, 15,000. What was the heck you provide 1,000, 100,000 for this cup? So you can see that tự nhiên bạn báo một cái giá trời ơi đất hỏi vậy, cô ignore luôn. Nếu như cô là khách hàng, cô nhận được cái bảng báo giá của bạn, thay vì cái ly đó ngoài thị trường ta bán có 10.000, 11.000, 15.000, tự nhiên một mình bạn provide cái quotation 100,000, thì nếu như là lẽ thường tình mình nhận cái mail, mình just ignore, find another supplier. So you lose a contract, right? If you are a sales executive, you live just normally your salary will be based on the commission of your contract. So you lose one contract. So you can see that you have to revise for grammar, for sentence structure, and then for all the information in your, because all the information when we are working is very important. You know what? Because your writing is usually keep as a permanent record. Yeah, they will keep it. We have it as the, how to say, the evidence to against you later. So that please be careful and do the revising. The revising is always bring you the advantage, the benefit. There's nothing bad if you do the revising. Yeah, take time to do the revising before you send it out to the receiver. So please understand the business letter. The business letter is something that contains confidential and formal information between you and the receiver, right? Some of the information inside the letter is a secret between you and the business partner, between you and the customer. So sometimes it is illegal to set those information out loud to the other people to know. Yeah, so that's why please be careful that when we are working, there's a lot of information. It is under confidential condition. So please be smart to hold the information inside you. Because you know, a lot of time that when we are discussing things or negotiate things with your business partner, and then later at night, you go home, you tell the story with your dad, your mom, but sometimes because they are the third person, they don't know how to say the sensitive condition of those information. They may, how to say, spread out the information out when the information have been confirmed. So that's why it may destroy the information, or you may destroy the relationship between you and the receiver after that. Provide a permanent record. I think I already provide you guys the information about confidential. But I can remind that there's a salesperson. He negotiates one very, how to say, big contract, big deals with a big customer. They can count a million of dollars, million of US dollar. Nha, mình không, cái hợp đồng rất là lớn. So, but they still negotiate. Yeah, it's almost 90%, 80%, 90%. They almost close for the deal. So at home, he told the story with his wife. Anh chuẩn bị ký được cái hợp đồng lớn. Nếu mà ký được cái hợp đồng này là commission, mình có thể là 1 tỷ, ví dụ như vậy. Thì thực ra cái người vợ khi người ta nghe cái câu chuyện này, người ta happy for her husband, right? She happy for her family. She happy for her husband. She proud of his performance. Nó có rất là nhiều thứ để cho
she's sharing this information to another people. Kể tiếp cho một người khác là ông này nhà tao chuẩn bị ký được cái hợp đồng, ổng mà ký được cái này là ổng có cả tỷ, ví dụ như vậy. Khi các bạn kể cái thông tin đó ra, nothing, you have nothing in proposing make the people down or whatever. Mình không có một cái bad intention nào khi mà mình kể cái câu chuyện đó hết. However, one receiver, when they heard the story, they are the competitor of that company, so they provide a better condition. So they are the one who closed the deal. So the husband lost the contract. Thì các bạn sẽ thấy được là there's sometimes within the family, you need to hold your business information in secret. Yeah, because your family, sometimes, I don't know, they have no intention to let you down. However, because their feeling, their happiness, I mean, their attitudes, their personality or whatever, they spread the story out. It can cause the effect after that. And also what you are writing is will be a permanent record. Usually, why they require you a contract, a business, a written document, a written formal business letters, because they want to keep it for the permanent record. Later, if something happened, we will use it to sue the company back or to use it at the court to against you. So when we prepare for the contract, we explain for the terms, we share an idea, we negotiate for the agreement. For example, deliver a contract, mình soạn hợp đồng. So all the words and vocabulary and the terms, condition inside the contract, you must be extremely careful, because each word in the contract can be the evidence to against you at the court. Có nghĩa là các bạn biết không, mỗi một từ ngữ khi mà mình soạn cái hợp đồng ra đó, nếu mà có chuyện gì có something happen là người ta kiện mình, và mỗi một cái từ mà mình có thể sai ở trong cái hợp đồng đó, được quy đổi ra bằng tiền hết. Ví dụ này, giờ cô ví dụ như các bạn nha. Inside the contract, trong cái hợp đồng bạn soạn thảo, bạn nói nè, nếu như mà bạn giao hàng trễ, ví dụ như cô nói các bạn là giao cho cô cái ly này về 30 tháng 4 đúng không? Trong hợp đồng cô ghi nếu như mà bạn giao hàng trễ, có nghĩa là 30 tháng 4 mà bạn không giao được cho cô 1.000 cái ly này, bạn phải đền 100% tiền hợp đồng cộng thêm 100% tiền bồi thường, gọi là không giao hàng. Tại vì ngày 30 tháng 4 mà cô cần 1.000 cái ly mà bạn không giao được cho cô ngày đó, chứng tỏ là cô ngày đó cô cũng không có ly để cô có thể làm cái event của bên cô chẳng hạn. Thì có nghĩa là bạn vừa phải đền cái tiền hợp đồng, tiền hợp đồng cô đặt các bạn, và tiền phí bồi thường trễ hợp đồng là 200%. Ví dụ như vậy ha. Khi các bạn soạn cái thảo hợp đồng đó, you confidence about your company capacity. Mình rất là tin tưởng vào cái khả năng sản xuất của mình, vì bình thường một ngày là bạn đã làm ra được 1.000 cái ly như vậy rồi. Ví dụ như vậy ha. Hoặc là chỉ cần một tuần thôi mà từ giờ tới 30 tháng 4 là biết bao nhiêu ngày. Nên á, là bạn hoàn toàn tin tưởng. Nên khi bạn bỏ cái contract, cái điều kiện, điều khoản hợp đồng bạn để như vậy. But nothing knows that the pandemic happened. Ví dụ như đợt vừa rồi, người ta giãn cách xã hội, người ta đóng cửa nhà máy, nhân viên của bạn F0, ví dụ như vậy nhiều quá, bạn không sản xuất được, để dẫn đến trễ hợp đồng, thì lúc đó cái việc mà bạn phải đền tiền hợp đồng rất dễ xảy ra. Còn nếu như ngay đó mình có ghi là hợp đồng trừ những trường hợp bất khả kháng, thì pandemic này, đại dịch này nó cũng thuộc trong cái trường hợp là bất khả kháng. Mình không có lường trước được là sẽ có cái đại dịch như vậy, thì khi mà nó xảy ra thì mình có thể avoid được. Còn nếu như các bạn không bỏ cái đó vào trong cái điều khoản thì các bạn pay for it, right? So that's why when we're writing in business environment, each of your words will be the evidence later. So that's why in how to say, in foreign, if later you go overseas, you work in different country, you can see that
For example, in England hay là ở Mỹ hay là ở Australia có rất là nhiều bang ha các bạn thấy không? Mà ở mấy cái nước đó, mỗi một bang nó có một luật khác nhau. They don't use the same, how to say, the same policy. They don't use the same policy. Ví dụ như cái bang, ví dụ bên Úc của cô có New South Wales là có Sydney á, với cái bang ở bên Queensland. Thôi bây giờ cô lấy bang A, bang B, bang C đi ha cho các bạn dễ hình dung. Ở nước Úc nó có bang A, bang B, bang C. Thì cái luật ở bang A is different with luật bang B. So that's why when you work there for the contract that contains like a lot of money, we will have lawyers, because lawyer will be the one who, how to say, who screen the whole contract, who look at every word to see, okay, if the receiver can use this word to against you later in the future. So that's why they will check every single word so that the contract will be in a good term and condition to deal with. So that's why you can see that lawyer in those countries, they earn a lot, because the Westerner, they are really careful with on the written document, because this is the evidence to against them later in the future. So that's why they pay the lawyer who have good knowledge, good backgrounds in that field. For example, you sell a house in Australia, in bank, in state A, it will be apply a different policy. If you sell that the same house, I mean the same value house in bank in state B, right? Cũng một cái căn nhà 1 triệu đô đó, nhưng mà ví dụ như bạn bán ở cái bang này, tiền thuế nó khác, tiền trả thuế đất nó khác, tất cả mọi thứ nó đều khác. Nhưng mà nếu mà bạn đến cái bang B đó thì bạn bán cái nhà 1 triệu đô đó, bạn sẽ được hưởng cái trợ cấp này, nhưng mà bạn sẽ phải trả cái thuế khác. Có nghĩa là mỗi một cái location, each of the location, they have a different rules, different policy, different legal system that we must align. So that's why when we deliver the contract, we should base on those things to apply for the contract. So this requires you a good knowledge. So if we are working for the simple contract, we will do it on our own, especially in Vietnam. Yeah, we read, we can how to say, observe from the previous contract from your senior staff, and then we will adjust the contract. So after you write a contract, you will send it to the customer or your business partner. They will read. So sometimes they will negotiate with your agreement or your terms and conditions, and then you guys negotiate until we reach the final agreement. However, we have to look carefully on the words. So that's why writing skill is very important. So this is how the format of the business letter. You have address, you have dear Mr. Clark, you have signatures, and then your title. So you can see this is how the business message, a formal business letters should be. Yeah, okay. So now I want to remind you guys, in your midterm exam, please read the question. They will give you the case study. They will give you the case for you to apply. And then please read the question. Will they ask you to write a business letter? Or will they ask you to write an email? You have to write in the correct format. So this is a format of the business letter. Nha, các bạn phải nhìn. Người ta kêu mình email thì mình viết theo dạng email. Người ta kêu mình viết theo dạng business letter, mình viết theo dạng business letter. Người ta kêu mình viết theo dạng memo, mình viết theo dạng memo. Chứ không có phải kêu viết cái message, cái nhào vô viết thành cái thư. Trong khi người ta kêu mình viết cái email. Khi mà mình viết cái email, nó đâu có content địa chỉ, nó đâu có theo cái structure này. It's go a different format, right? So here, now first look at the business letter. Okay, so and then later we will look at an email and then memo later. Routine request. So if this is a request for a quotation, request for a guidelines,
request for anything. So you say a request, you suppose the request, you close the message. So this is very, how to say, simple process. So action and information, when you state a request, you support your request, you close the request. You have to consider about the background of the receiver. Is it the receiver have the same background with you? Is it the receiver have the same knowledge with you? Is it the receiver internal or external? So that you can decide how to provide a message. For example, if you write a letter to your upper level for internal audience, internal receiver, nhé. Ví dụ như bạn làm nhân viên phòng marketing, các bạn viết 2 cái message. You write 2 messages to one marketing manager. And then the other message is to the CEO of the company. So they are both internal receiver. But do you think that they have the same background with you? They have the same experience with you, so that you can provide one email, one message for 2 people. Can we do that in this case? Can we write one message and then we send to 2 people? Because they are bored. We are sharing the same background. We are working in the same company. They are also the internal audience. So can we write, can I write one message for 2 people? I just change the name, but the content is almost the same. What do you think? Cô là nhân viên phòng marketing này, bây giờ cô viết một cái message cho ông giám đốc marketing với một cái ông chủ tịch, ông CEO, ông giám đốc của công ty. Thì cả hai người, nếu như mình nhìn theo cái này, nếu như mình nhìn theo cái layout này, ok, mình làm cùng công ty là mình có the same background. Rồi cả hai người cùng có là internal, là cùng làm cùng công ty với nhau, 3 người, bạn với giám đốc marketing với lại ông CEO đó, là 3 người cùng làm một công ty. So we are internal, right? So can we use the same message for both of them? Use your common sense. Cái câu này nó có thể xuất hiện theo dạng short answer nha. Đó là một trong những cái critical thinking của short answer. We give you guys the case. Các bạn nghĩ, các bạn phải tự phân tích, các bạn tự nghĩ và các bạn tự trả lời. Nó không có thuộc về lý thuyết đâu. Can we do that? Use your common sense. Can we do that? Hello. So inside the midterm exam, you will have a short essay question, 40 marks. So this will be the same with my question to you guys. Similar questions that will give you guys an issue. You have to think and then you have to support. Không có lý thuyết đâu và các bạn thi offline nha. Cô confirm again. We have an offline exam. There's no theory. There's an all about thinking. Applying your personal knowledge, personal understanding. So give me an answer. Can we write the same message for these 2 people?
I think no. Hmm? I heard that someone is answering. I think no. You said no, but and then you have to support your answer. Because they are different positions. Mm-hmm. But Even they though have even though they are the same background, but um um they are different position in office. they are different position, same background, different position. Okay, I will take your answer, but let it there. Yeah, thank you. Thank you, Vân Anh. How about the other student? So inside your exam, if you say yes, you have to support your answer. If you say no, you also have to support your answer. Why you choose no, and then why did you choose yes? Yeah. So it's the same method in how to write in your midterm exam. We will give you an issue. You have to choose yes or no. So if you say yes, why? If you say no, why? You have to protect your idea. So Vân Anh said no because she gave her idea, but I will keep it to explain it later. How about the other student? Actually, okay, if you guys don't give an answer, it's fine. If you don't want to give a try, I'm okay with this. This is your problem, not mine. I will continue with my teaching. Because if you don't want to give a try, you will get stuck in the midterm exam. You don't know how to protect, how to support your idea. That's it. It's not my problem. I've just moved on. Okay, so in this case, they don't have the same background. They are both internal audience. We are working in the same company, right? But we don't have the same background. He operates the companies as a whole. He look at the companies at the number. He operates the companies in general. Every detail inside the marketing department, he doesn't know. So he doesn't know how, he doesn't have the same background with the marketing manager. You are the marketing officer. When you provide the information, your boss may know because they sit together with you in the office. You may share with them, may share with her or him the number, the how to say the status of the business every day, or like I mean 3 times a day. So he knows everything. But the CEO, they look as a whole. They look at the number at the end of the day, end of the week. They don't go into the detail of each of department daily. So that's why they don't have the same backgrounds. So when you say your request to the CEO, it must be different with the marketing manager. 3 người đều làm ở công ty hết. Tuy nhiên cái ông CEO đó, ông chỉ có vận hành theo chung thôi. Ông nhìn theo tổng thể để ông vận hành. Ông không thể nào ông biết được. Đối với những tập đoàn lớn, các bạn sẽ thấy được là người ta còn chẳng biết bạn là ai. Nói là phòng marketing có bao nhiêu người, người ta cũng chẳng biết bạn là ai, người ta cũng chẳng biết trong đó có bao nhiêu người. Người ta chỉ vận hành cái công ty theo tổng thể, người ta nhìn theo con số báo cáo từ các bộ phận báo cáo lên, chứ người ta không thể nào người ta biết được detail của mỗi một cái department. Nhưng mà cái ông giám đốc phòng marketing là cái ông sếp trực tiếp của bạn á, ông sẽ nhận được báo cáo của bạn mỗi 4 tiếng, mỗi một ngày. Ông sẽ keep update, có chuyện gì bạn cũng phải update liền với cái ông đó, nên là ông sẽ có cái background với bạn là gần nhất. Hoặc là những cái problem, những cái obstacles, những cái difficulties nào đó một cái department của các bạn đang gặp phải là ông sẽ biết được hết. Tuy nhiên, ông biết thì ông là người manager, he has to solve it in order to achieve a good performance. Right?
Còn cái ông CEO ông chẳng quan tâm, ông she only care about the final number at the end of the day, final number at the end of the week, final number at the end of the month, final number at the end of the year, right? He doesn't care about who did it, unless you provide a good performance, and then your manager put your in the, how to say, good list of the month or something, he will sign for it. He may recognize it, but and then otherwise he knows nothing about what you have doing in your daily task. So that's why when you provide a message to these two people, it's exactly different type of message. The way that you state the request, you support the request to your department manager is completely different with the way that you write a message with the CEO. Besides that, your marketing manager is who is sitting in the same department with you, may have a closer relationship with you, right? You may go out for lunch. We have team activities. We have team building. We have whatever is good, build a relationship between people within the department. However, can you build that relationship with a CEO? So in big corporation, you don't know, one year, I don't know how many times you may have a chance to see him. Đối với những cái tập đoàn lớn, cái việc mà các bạn thấy được cái ông CEO năm chắc được lần, 2 lần. Một là year end party, hai là vào 1-2 lần nữa trong năm vào những cái dịp đặc biệt mà có họp tổng công ty chẳng hạn như vậy. Chứ còn lại bình thường các bạn chẳng biết ổng ở đâu, mà các bạn cũng chẳng có những người làm vài năm rồi, 1-2 năm rồi các bạn chẳng biết cái phòng ông CEO nó ở chỗ nào. Người ta sẽ có một cái tầng để cho những cái cán bộ cấp cao, những cái lãnh đạo cấp cao, mình chẳng bao giờ mình lên được tới đó. Ví dụ như thang máy phải có thẻ quẹt mới lên được, các bạn làm gì có cái thẩm quyền nào các bạn lên tới trên đó. So you can see that we don't have a good relationship, we don't have the same background here internal. However, you have to treat them as he's an external. You have to be more formal. You have to provide fully information. You have to explain your request in detail, so that when he receives your message, he will understand what is the problem. Yeah, so in your midterm exam, same thing. You have to explain why is it. Just like the way that I explained to you guys. You guys read the question, you guys read an issue, and then you have to explain. So when we write for a message, just like a marketing manager, we can go direct request. Yeah, because he has the same background with you. He knew things, what is happening in his department. So that's why you may go straight forward to the problem, to an issue, to the request, and then you can express a polite comment or whatever you want to, in order to avoid long explanation that may blurring your main idea, your main purpose of the message. Again, inside your midterm exam, when you're answering, please modify what is your main purpose. Go straight to your main purpose. Support with that main purpose. Try not to explain too much. You guys, I don't know, you guys write a page only for one idea. You go repeat it, and then you repeat it. So you write for one answer is the home page, but actually it's only one main idea. You try to explain in different way, and you go around, and so it will provide a long explanation. It's become a diffusing. Tiếng Việt của mình gọi là dài dòng ấy. Các bạn viết, it's very diffusing in meaning. I don't know what you want to tell me, but you wrote a lot. You wrote page 1 to page 2. There's a lot of writing. So that's why when you get a bad mark, low marks, so you will complain to me. Oh, I think I did provide a good writing message. Why I only have this much? Yes, you wrote a lot, but your writing is not answering the question. So this is the problem. Các bạn đợi cô chút xíu nha.
So you can see that this is the way how we have the same background, we share the same experience, we can go to direct request. But with the CEO, you can't. So you have to explain what is the purpose of this writing, why you are doing this writing to him. For example, bình thường khi các bạn đi làm không có lý gì các bạn sẽ viết một cái email thẳng lên CEO hết. Nên á, khi các bạn đã viết lên tới cái ông CEO, bạn phải giải thích lý do tại sao hôm nay mình viết cái email đó cho ổng, mình viết cái request này lên tới ổng. Thường khi các bạn đi làm, các bạn sẽ có your supervisor, you have your department manager, you have your human resource manager. Thường ví dụ như mình có vấn đề gì mà mình không thể nào mình giải quyết được với sếp của mình, hoặc là mình have a conflict between you and your manager, mình sẽ có đến phòng nhân sự, ở đó nó sẽ có cái bộ phận để có thể hướng dẫn các bạn. Có nghĩa là mình có rất là nhiều cách, mình không thể nào mà mình một bước một mà mình viết thư thẳng lên cho ông CEO. Không, các bạn có viết người ta cũng sẽ không đọc đâu, ông cũng sẽ có thư ký, ông sẽ loại thư của bạn ra, ông kêu tại sao viết. Tại vì khi mà công ty người ta có một cái hierarchy rõ ràng, từng cấp bậc, ông chỉ giải quyết đối với những manager trở lên thôi, chứ ổng không có giải quyết chuyện lẻ tẻ của nhân viên nào. Ổng có chuyện gì cũng gửi một cái email cho CEO là no, he will not read it, he will forward your email back to your manager, your department manager. Ổng không có giải quyết. So for CEO, you have to explain why you write this message, why you send this request to the manager. So you can see that is the different. So that's why we have to modify the receiver. Okay, writing plan for the direct request. So of course, inside there, you must provide the number, the evidence, or whatever to support your answer. Yeah, so this is how you support your answers with all the information that you think that make your request more valuable, more, how to say, reasonable. You put it there in the body. And then we close for the request. So you set the day, if necessary, you set what action is to be taken or something like this. So this is put in the closing. Okay, any questions? Any questions so far? Đối với những cái công ty mà nhỏ lẻ, trách nhiệm hữu hạn, một thành viên, hai thành viên, ví dụ như vậy á, các bạn vô là cái ông CEO ông làm luôn phần nhân sự này nọ đó, thì các bạn sẽ thấy được cái việc các bạn communicate với lại CEO thì nó sẽ dễ dàng hơn. Đối với những cái tập đoàn lớn, cái việc mà các bạn reach được cái ông CEO nó không phải đơn giản, vì á, người ta đã có những cái bậc riêng rồi. Bạn muốn tiếp xúc với ai thì bạn cứ phải đi từng bậc một. Bạn không thể nào bạn jump up một cái mà bạn đi lên thẳng CEO, người ta không bao giờ người ta nhận email của bạn ha. Nên nhận thư của bạn trừ khi nó có một cái vấn đề gì đó và người ta đã được inform trước. Ví dụ như bạn lên phòng nhân sự hướng dẫn với bạn, ok bây giờ bạn viết một cái message cho ông CEO, bạn propose, hay là sếp của bạn, có nghĩa là mình phải có một cái referrals và người ta sẽ được inform, cái ông CEO ông sẽ được inform first. Còn không thôi rất là khó, người ta sẽ trả ngược cái email đó lại về phòng nhân sự, về phòng của bạn để giải quyết. Ông không có giải quyết case by case như vậy. Thì các bạn cứ hình dung đi, một công ty mà có chừng 10.000 nhân viên, xong rồi người nào có chuyện gì cũng email cho ông CEO, làm sao ông giải quyết được, đúng không? So that's why they have to divide the task. So again, mặc dù nghe tiếng là cùng công ty đó, but they don't know what you are doing, who you are. So actually you have to behave to them. You have to provide a message that have the same background, how to say, the different background with you. Now, writing plan for email, memo, letters, and replies. So again, email, subject,
The most important of email is the subject. So a lot of you write an email to me without subject. You know, when I was working, if any email come to my mailbox with no subject, I will not check an email. I will delete all. Yeah, I will not open. But now I become a teacher. I know that this is a mistake from a lot of you. So I try to open it. But actually, in the subject line, cái subject là cái hint để cho người ta biết được the emergency. The important of your email is, thì các bạn để trống. Thì giờ làm sao? Cô nhìn cái tên, ví dụ như cô nhận được cái tên từ bạn Phương Linh chẳng hạn, xong rồi tự nhiên cái phần subject is empty, chả biết Phương Linh nó viết về cái vấn đề gì ở bên trong đó. No, it doesn't matter. I will check another email. Phải không? Cô mở cái email khác, cô giải quyết những cái chuyện khác trước. Còn cái email của bạn chẳng có cái gì, cô không biết cái gì bên trong, cô để qua một bên. So that's why in the subject line is very important. You have to summarize the main information of your message. So it depends on the emergency of your message, or depends on the purpose of your message. You have to put the subject line that can catch the main idea, so that when the receiver, they receive your idea, your message, they know what do you want, and they open your message to read. So this is, we also have opening. This is the structure, the simple structure of any type of message. We should have opening, body, and then closing. So okay, so it's the same, right? Body, closing. So this is an email. Các bạn sẽ thấy được nè, khi các bạn viết email, đây là cái format của email. Khi các bạn viết business letter, cái business letter nó khác. Nên khi các bạn làm midterm exam, please read the question. Are they require you to write an email or business letter or memo? You have to write the same, how to say, the correct format for each of the requests. Chứ không phải mình nhào vô, người ta kêu write a business message, người ta kêu mình viết email, các bạn viết business letter. Rất là nhiều bạn làm như vậy. Các bạn nhào vô là các bạn viết địa chỉ, các bạn viết tên của cô, ví dụ như vậy đi, tên cô là Linh, dear Miss Linh chẳng hạn. Các bạn không có thèm đọc coi người ta đang kêu viết email hay người ta kêu viết business letter. Các bạn cứ thế là các bạn viết thôi. Xong người ta kêu các bạn viết email, các bạn nhào vô, các bạn ghi chữ dear Miss Linh. Email is from to subject. Cái subject is the most important part of your email. Because if you don't have a catchy subject, mình không có một cái subject mà gọi nó attractive enough, người ta đâu có mở email của mình ra để người ta đọc được cái content ở bên trong. So subject line is the most important thing. Và có rất là nhiều bạn hiểu sai cái purpose, cái ý nghĩa của cái việc viết thư, nên các bạn để luôn cái subject nó bị sai. Đó là cái điểm yếu của mình. Nên khi mình đọc, you have to modify what is the purpose of this writing, and then you choose how to say a keyword to put inside your subject. Subject is very important for an email format, because this is the keyword for the receiver to open your message to read. If you don't have a good and catchy subject line, they will not open your message. So it means that your message is failed to read to the receiver, right? So please, again, if they require you to write a message, a business message, please modify. Is it an email? Is it a business letter? Is it a memo? Or whatever they require you to write, please use the correct format. Yeah, so this is an email. From to subject and then dear, right? But if it's a business letter, address, and then we have no subject, and then you write a message,
at the end is your title, is your signature or whatever is. So this is a different type. This is how you write a memorandum. So you can see here a memo. Yeah, so they have a different structure, they have a different format for each type of the message. So please read the question again carefully to see that the requirement of the questions. Otherwise, you will deliver the wrong format. Responding to customer online. Do you think that responding to customer on written, I mean in traditional ways, where the customer online with one is more difficult? Hmm? What do you think? Responding to the customer through the traditional way or online with one is more difficult? Is it a difficult question to answer? I'm waiting to read your answer your exam paper because I want to see your opinion. Actually, while you are studying like this, you are quiet. I don't know that you know how to think or not, but you were so extremely quiet when I asked this question. It's very simple. But and then I don't know why you guys so quiet. Of course, there's so a lot of you think that this class is not important. I don't care, but I don't think that the whole class is like this. I think traditional response is difficult, more difficult, because nowadays uh, we, we can respond the customer immediately. Um, yes, So you think the traditional is more difficult because what? Because I didn't hear your supporting. because nowadays we can reply the customer immediately. Ok, bây giờ cô phân tích câu trả lời của bạn bằng tiếng Việt ha. Thực ra là cô không có muốn phân tích của bạn về mặt đúng sai, nhưng mà cái lỗi của bạn sẽ là lỗi của rất là nhiều người. Nên là cô muốn phân tích thứ nhất là để cho bạn sửa, thứ hai là những bạn nào đang nghe bạn trả lời để bạn sửa luôn. Bạn nói là responding to that traditional method is more difficult because now we can provide the feedback hả? Provide cái gì immediately bạn? You can responding to the customer immediately đúng không? Bạn nãy bạn trả lời cô vậy đúng không? Respond to customer online immediately. Okay, thank you. Thank you Vân Anh. Bạn cô phân tích của cái câu trả lời của Vân Anh không phải là để chỉ trích bạn đâu nha. I encourage you guys to make a mistake. Because when you guys make a mistake, you will learn how to make it right. Còn những cái người nào mà ngồi im á mới là cái người sau khi các bạn mistake là các bạn làm thẳng vô trong bài thi của các bạn luôn nè. Okay, Vân Anh said traditional is more difficult because right now we can respond to the customer online immediately. Các bạn nghĩ cái câu because we can respond to customer online immediately nó có trả lời cho cái câu là traditional method is more difficult không? No, teacher. So
You can see here, this is the problem. Là cái câu các bạn trả lời với cái mà các bạn support nó không có ăn khớp với nhau. Và khi các bạn trả lời trong bài thi y chang như vậy. Vân Anh trả lời ở đây, cô sửa cho Vân Anh sẽ nhớ. Còn những cái người nào mà không có trả lời, không có động tâm suy nghĩ, các bạn sẽ exactly the same mistake. Là cái câu mà bạn trả lời với cái câu mà bạn support cho cái câu trả lời của bạn nó chẳng có liên quan gì với nhau hết. Bây giờ cô mới nói nè, traditional I think the traditional way is more difficult because it requires you to write a good writing. It takes a long time for the customer to receive the responding from the company. Bạn phải trả lời như vậy. Còn ví dụ như bạn nói, okay, I think customer online is more easier because I can provide fast and convenient for the customer by providing the immediate responding. Các bạn sẽ thấy được hai cái mình làm nó phải khớp với nhau. Còn đằng này bạn kêu, bạn Vân Anh nói là traditional is difficult because for online she can provide a responding immediately. Hai cái câu này nó là hai cái vế hoàn toàn khác nhau. Và đây không phải là lỗi của một mình bạn đâu. Cái mistake này các bạn phạm rất là nhiều. Các bạn trả lời nguyên một dàn, cả một trang luôn. Nhưng mà cái câu trả lời của bạn nó không có trả lời vô cái supporting ideas của các bạn. Nó nói về một vấn đề khác. Còn cái câu trả lời của bạn nó ở một vấn đề khác. Okay, so now go back to this question. To me, traditional, how to say, for responding to customer online, it gives a lot of benefits such as faster, saving the environment because you don't have to bring it out, the letter, you don't use paper, so you don't use the printer, that you can reduce the ink, the cartridge, the energy, đúng không? Khi mà mình sử dụng online thì mình tiết kiệm được rất là nhiều thứ, ví dụ như giấy nè, mực nè, energy là điện nè, rồi những cái waste, những cái cartridge waste, những cái bộ phận của máy móc mà mình có thể thải ra nè. So it's about saving the environment. And then it's faster, just like your friend said. Vân Anh nói là faster. The customer can get your feedback immediately. This is one of the advantage, the best advantage of the online. However, it does require a lot of negative effect because it's too fast. You don't have time to think. You don't have enough time to think, right? So sometimes you will provide a wrong, how to say, information. For traditional responding, because you are writing, right? In message, you are writing email, you are writing a business letter. Các bạn have more time to think. You have more time to check. Còn khi mà cô gửi online, cô nhấn các bạn, ví dụ như online, cô check với các bạn online, cô có I can see how you responding to me. So usually you have less time to think, to check is it a correct information or something like this. So when you send the information out to the receiver, it means that the evidence is already been set, right? So if it is a wrong message or you didn't satisfy with the customer, they will spread the information out. Ví dụ như khi các bạn type một cái lỗi gì đó mà các bạn đã gửi trên online rồi, các bạn đâu có lấy lại được. Trong vòng 1 giây đó, đến khi mà mình nhận ra ok chết cha rồi, gửi sai bản báo giá rồi, thì cái lúc mà bạn đã gửi sai, bạn mà có muốn thu hồi lại thì bạn cũng chỉ thu hồi lại được cái người đó thôi. Nếu mà cái người đó mà người ta đã copy and paste cho một cái bên nào đó nữa thì rồi bạn sẽ thấy được là Facebook nè, Instagram, TikTok, các bạn sẽ thấy bây giờ how to say, the speech that they can spread out the information is extremely fast. So here I say that vocal individual can start a firestorm of criticism or become a powerful brand ambassadors. Có nghĩa là khi mà các bạn responding to the customer online
if you provide a good service, it can give you, how to say, a branding ambassador. You can achieve a good performance in working. However, it will have, this is a knife. Chỉ cần các bạn lỡ lời lỡ miệng thôi là nó sẽ kéo một cái sự việc đi rất xa. Các bạn sẽ thấy, các bạn cũng nghĩ là các bạn đọc những trên cái social media platform, các bạn sẽ thấy được có rất là nhiều nghệ sĩ đó, khi người ta nói, người ta phỏng vấn hay cái gì đó, người ta chỉ cần lỡ miệng một chữ thôi, a lot of people will choose that word, will use that word to against them, so it can become a huge story, become a scandal after that. So you can see that responding customer online is more difficult because it requires you a good knowledge about the product, about, how to say, your professional skill. You must have good knowledge about your company, your product. You must have your professional skill. You must understand about the company strategy so that you can decide when and in what way to respond to the customer when it's an issue. Để mà giải quyết nhanh gọn lẹ thì các bạn phải nắm vững luật công ty nè, đơn hàng, giá hàng, tất cả mọi thứ. Again, you must have a good knowledge about your professional field. I don't know, later you will be a marketing, you will be financing, you will be hospitality, you have tourism, or whatever it is. You must have a good knowledge if you have to work with the customer online, because the speech that they can spread out the information is, you can't expect. Yeah, if they are unhappy with your answer, if they are unhappy with your solution, they will copy and paste, they will share it on the Facebook, so that you can see that by the time that they are sharing in 1 minute, how many people can see that story. And you know, on Facebook, through Facebook or through public social platform, there's a lot of people. The story or the incident, it doesn't, I mean, it doesn't relate it to their life. However, they put the comment there. Yeah, they put all into the file. Ví dụ như vậy, các bạn thấy có những sự kiện chẳng liên quan gì đến những cái người mà người ta comment bất người ta, nhưng mà người ta vẫn góp vui bằng những cái comment mà gọi là đổ thêm dầu vào lửa. Thì các bạn sẽ thấy được là responding to customer online is more difficult because it requires you a solid background in order to solve the problem. Yeah, but in traditional ways, you may have more time to check with your coworker, to check with the company policy, to check with your manager while you are typing, right? So again, when you say yes or no on something, you have to support your answer. And then your supporting must relate it to your answer. Pretty much of the time that you didn't, you answer A, and then your supporting is talking about B and C. So the A is there. So this is one of the mistakes that you guys have to learn and correct. So responding to customer online, you must be positive, transparent, be honest, be timely, be helpful. So again, this is about your experience, it's about your knowledge, professional skill to work with the customer online, because all the works that you send out will be seen by millions of people, millions of followers. If they are trying to sharing your story or your things, it is huge. Okay, any questions so far? No? Okay, if not, we are moving. Writing plain for instruction message
What is the instruction method? What do you think? Can you give me any example of the instruction method? What do you think of? When do we see the instruction methods? As a student, when do you see the instruction methods? Can I answer? My name is Châu Yang, and I think as a IU student, I used to read instruction message, which was the guidance for me to apply into the university. The paper provide many steps that guide me how to apply and what should I do first, something like that. Okay, yeah, this is a very good example. So you can see here, instruction methods is a guideline from you to others to follow the step and doing something. So like as a student, you may see the guideline, how to pay the tuition fee online, how to register the subject online, or whatever. So they will show you the guideline, the instruction for you to follow. And then if you follow the instruction method, you could complete your task, right? So at least, so inside the instruction method, you should summarize the content of the message, and then you starting with the main idea. So again, it's also the same with the body, with the clothing. So you can see here, this is the guideline. So this is the instruction. You can see that when we are using the instruction, usually the information will be arranged vertically with numbers, with bullets, right? For example, if you work at human resource department, you're writing the instruction message for the staff to apply, to take the annual leave online before. Ví dụ như trước đây nếu mà bạn làm cho bộ phận nào mà bạn muốn nghỉ phép, một năm mình có bao nhiêu ngày phép đó, mình muốn nghỉ phép thì thường mình sẽ làm một cái đơn xin nghỉ phép, mình có một cái form chuẩn của mỗi công ty rồi mình sẽ đưa cho sếp của mình ký. Đó là ngày xưa là mình phải in ra rồi mình đưa người này ký, người kia ký. Còn bây giờ là again technology. So now you can go to the company website, you apply online, go, and then your form will go directly to the person that were in charge of this. Thì các bạn sẽ thấy được, ví dụ như step 1, go to the company website, step 2, go to HR department or something like this. So người ta sẽ sử dụng vertical numbers đi theo chiều dọc đứng. Nên khi mà trong cái đề thi, ví dụ như các bạn sẽ thấy ở đây nè, số 1, số 2, số 3, hoặc là mình có thể gạch đầu hàng. Mình có rất là nhiều cách để mình modify. So if your question is about, okay, writing the instruction message, and then remember that all the guidelines, all the things that you need to instruct should be in vertical order. Vertical order là các bạn phải đi từ trên xuống dưới, chứ không phải là các bạn viết thành paragraph. You can't say that I like to write in a paragraph. This is not belong to your decision. This is not your writing style. Yeah, you have to follow the structure. Có rất là nhiều bạn các em thích viết theo dạng paragraph. This is not something because that you like or you don't like. Yeah, this is the structure of the instruction message you have to follow. That's it. I don't care about your writing style. It's about paragraph. You only like to write paragraph. You know, cô không biết nhưng mà cũng khá nhiều bạn sinh viên ha, viết cho cô cái email đằng sau dấu chấm các bạn không viết hoa. Các bạn nói cho cô biết cái này nó có phải là một cái writing style của một cái trending của các bạn hiện giờ hay không thì cô không biết nha, nhưng mà rất là nhiều bạn như vậy. Ví dụ như các bạn ghi chữ hello Miss Linh chấm I would like thì chữ I không viết hoa,
Có nghĩa là đằng sau dấu chấm các bạn cứ viết luôn tuồn như vậy đó, không có viết xuống hàng hay gì, các bạn viết thẳng như vậy. Và cô thấy khoảng vài bạn have the same mistake giống như vậy, nên cô không biết cái này nó có phải là từ phim ra, từ truyện ra, hay nó có phải là một cái trending nào đó về cái writing style không, hay là nó thực sự là mistake. You guys have any idea about this? I think that's a mistake. Yeah, I don't know. Nhưng mà cái lỗi nó rất là kỳ cục, và cô thấy nhiều bạn viết cho cô như vậy. Ví dụ như 1 bạn 2 bạn thì có thể là cái personal mistake, nhưng mà cô thấy chắc cũng phải hơn 5-6 bạn rồi đó, nên là cô không biết là cái style này nó có thuộc về gọi là từ phim ra, từ truyện ra như thế nào không, mà các bạn không có viết xuống hàng, mà sau cái dấu chấm các bạn cũng viết hoa luôn. So you can see here, this is not because of your writing style. You have to follow full stop, you have to use the capital. This is very simple. Yeah, so in your exam you have to follow it. If this is the instruction, you have to write in vertical order with your instruction. You can have in paragraph for your body, for your opening, for your introduction, but for the instructions section you have to use vertical order for your guidelines. This is the format of how doing this. Yeah, this is not because of your lifestyle. I would like to write like this. No. Okay, claim and request for the adjustment. This is also type of positive message. When now I give you guys an example. You go to Nguyễn Kim, you bought a TV. So after a week, after installing the TV at your house, you couldn't connect, the TV couldn't connect with the internet, so that you couldn't watch the YouTube or something like this. So you now provide a message. You make a phone call, or even you write a message to customer service of Nguyễn Kim. So in this case, do you think who is at the phone, who create this mistake? Nguyễn Kim. The TV is Samsung TV. You bought a Samsung TV at Nguyễn Kim. So please modify who is at the phone in this case. Bạn nghĩ trong trường hợp này là ai là người tạo ra cái lỗi đó? Mình lên Nguyễn Kim mình mua cái tivi, tuần sau cái tivi nó không connect được với cái internet nữa, thì giờ ai sẽ là người who is at the phone? Why do we have to modify who is at the phone? Bây giờ các bạn trả lời cô trước là who is at the phone? The company, the customer, or the third party? Cái tivi nó bị hư thì sẽ là lỗi của ai? Dạ tùy cô. Can you explain? Nếu như mà về customer thì khi người ta mua về người ta đập phá hay nó hư thì đó là lỗi của Không. Mình không nói đến cái chuyện đập phá, nó chỉ là không connect được internet, giống như là cái cổng kết nó không có connect được thôi. Yeah. So your friend said this depends on maybe company or the third party, because why the television is being transferred to the customer, is maybe break somewhere, or the third party, maybe they
their program is broken, so it's Okay. the internet can't connect. Mm. So Yes. you see this is a third party on Nguyễn Yes. Kim. I think it's between two, but the higher rate is from third party. Okay, so from Samsung, right? Yes. Yeah, okay. Teacher. So why I'm asking, có một bạn trả lời là from Nguyễn Kim. So now we are going to discuss about this. Why I'm asking you guys this question? Because usually, in reality, when we can't watch, we will call to customer service. Bây giờ cô đang nói mình gọi đi ha. We will immediately call customer service. And then we will, how to say, put the whole anger into the person who received our call. Chị mua cái tivi của bên em á, bây giờ mới một tuần là coi không được. Ví dụ như vậy. Right? So, a lot of people dữ hơn nữa. Bắt cái điện thoại lên một cái là trời ơi, mua một cái tivi mấy chục triệu, bây giờ mới coi một tuần hư rồi. Giờ tính sao? Có nghĩa là các bạn sẽ thấy được there's a lot of customers, they are really angry. They put the whole angers into the receiver, into the person who received a phone call, not even who received an email, whatever, yeah. But actually, this person, they didn't cause for this mistake. The mistake, she's working on the behalf of Nguyễn Kim, right? She received your complaint. So if you couldn't modify who is at the phone, and then you put the whole anger into that person, will your issue be solved? No. Because các bạn sẽ thấy lại sau này khi các bạn đi làm, mình không phải là người tạo ra cái lỗi đó, mình chỉ đi làm ở cái vị trí đó thôi, đúng không? Mình làm ở vị trí customer service, một ngày mình nhận rất là nhiều cái complaint, cả trăm cái complaint, thì cái người mà complain là smart complaint, người ta phải nhận thức ra được là ai là người tạo nên cái lỗi đó. Bạn nổi giận với cái người mà pick up the phone, bạn nổi giận với cái người mà nhận cái phone call nó để làm gì? Người ta đâu có phải người tạo ra cái lỗi đó. So you will have another way to express your thoughts. You have to explain, okay, I bought the TV 1 week ago on Sunday. For example, the model of the TV is that. So right now the TV couldn't connect with the internet. How should you show with that? So if you are happy, if you provide a positive thinking, you understand that the receiver, your message, is not the one who caused for the phone, for the mistake. It makes them feel happier. They will tend to help you faster. Các bạn thử nghĩ đi, cô làm ở cái vị trí đó, nhưng mà đâu phải cô là người làm hư cái tivi của bạn. Thì hà cớ gì vì cái tivi của bạn mà bạn gọi điện thoại cho cô, bạn chửi xối xả vô người cô. Thực ra khi bạn chửi cái người đó như vậy, người ta feel unhappy, người ta feel stressed out, người ta để cái sự việc của bạn qua một bên, người ta giải quyết chuyện khác trước. Bạn có làm gì được không? Nothing. You can do nothing. Right? Ví dụ như giờ bạn viết một cái email, bạn dùng những từ ngữ rất là nặng nề. Công ty này là công ty lừa đảo gì đó. Khi mà cô đọc những cái dòng đó, cô cảm thấy unhappy, cô để cái email của bạn qua một bên, cô để cái complaint qua một bên, cô giải quyết cái người nào mà làm cho cô happier trước, đúng không? Nếu như mà bạn gọi lại, okay, I sent my email 2 days ago, I called the company 2 days ago, cô vẫn có cách để cô nói. Cô kêu là okay, I already report your problem, we are on the way to solve it. Các bạn sẽ thấy được, here the problem is about the third party. And Nguyễn Kim is selling the Samsung TV on their behalf. They are selling the products, the Samsung product on their branding. So they take responsibility, right? That's why they have a customer service.
but actually they don't know about the technical. If you send the TV to Nguyễn Kim, they will contact with Samsung and then send back the product to the company to fix it. So here, claim and request for the adjustment. Who is at the phone? We have to be smart. We have to be intelligent when we deliver the message. Is the one that you receive the message for the claiming is the one that who caused the problem. Thường mà cái người mà nhận cái complaining của mình á, là không phải cái người mà gây ra cái problem đó. Nên nếu như các bạn sử dụng những từ ngữ how to say a wrong vocabulary, wrong voice and tones to deliver the message to them, it can cause a negative effect to your request. Như cô nói đó, các bạn bỏ tất cả sự giận dữ đối với cái người mà nhận cái message đó, mà trong khi người ta không phải là cái người tạo ra cái lỗi, người ta chỉ là người collect the complaining, and then they will divide how to say the complaining into the department that in charge for this. So if you put on the anger on them, they will feel stressful, they will feel unhappy, they keep your complaining on hold, they make another thing first. So why I gave you guys this, so this is why when we write a claim and request for the adjustment, we have to think who caused the problem and how can we fix it. So if you know the root of the problem, you should know how to, where and how to solve it. You write an email to customer service, you explain, and then you say, okay, please help me. And then you give her a deadline. I will follow up with you tomorrow to see how you show with this. But you have to tell her or him in a nice and polite way, because they are not the one who caused the mistake. Nguyễn Kim and that Samsung need both take the responsibility to fix it. Right? They should give you the solution, not the one that who receive your phone call, or even receive your message, your business message, your letters or something like this, your email. Right? Because if you put on your anger there to the wrong person, it will cause the negative effect to the request that you want to solve. So here, this is an email for so guidelines for writing online reviews and complaint. So when you are working in the position that you have to write on online reviews, it is very sensitive position. So in this case, you have to show that your credibility, your check posting rules, you provide a balanced reviews. What is balanced review is? Balanced review is something that if this is good, you have to say it's good. But if it's bad, you have to say it's bad. And you know, nothing in this earth is perfect, right? There must be something at a good side, and then must accuse something in the bad side. For example, the dish. Ví dụ như bạn enter into the restaurant to write a good review, to write a reviews on it. Có thể đối với cái bữa ăn đó của bạn, how to say, excellent, 100 điểm. Tuy nhiên, food is about personal tasting. Bạn không thể nào nói, cái nhà hàng này là hoàn hảo, từ giá tiền đến dịch vụ. Because what? When I watch your review, I have my own expectation, but when I go there, the service is not like this. The service it doesn't meet my expectation. The food, it doesn't meet my satisfaction. So you can see here, also the taste. You said that this dish is perfect, 100 points. However, when I taste it, it's not. It's only 70%, 80%. That's it. So you can see here, nothing is perfect. When we're writing an online review, you should prove that this is your personal reviews. There must be another discussion. You must provide a balance, right? Nothing imperfect. Don't say over talking about something.
I used to have a student in this semester. She asking me to write a recommendation letters for her to go for the exchange program. So I said, you wrote the recommendation letters on the behalf of me, and then you send it to me. If I think the message is okay, the letter is okay, I will sign for you. So she did a good writing skill. Yeah, she did a good writing message. However, the content is, overwhelming about herself. She provide a lot of advantage of herself. So inside there, there's no single disadvantage. There's no single of her weakness. So if you read a home page of A4 letters, this is all about the good points. So human is not like that. Yeah, humans have a strength and the weakness. So you want to show all of your strengths, there must be a weakness. So she provide everything about her advantage, about her strength. There's no weakness. And then also from on the behalf of me, when she's writing that message, is over observing. You think that she took only 2 classes with me, and then as a teacher, I couldn't observe her that much, right? I only observe her during my classes. That's it. But inside a message, she volunteer in this program, that program. She joined this club, that club. She achieved another prize for whatever is. I mean, those are the good points. However, you are writing a message on the behalf of the teacher, and of course, teacher couldn't observe you that much. I only can observe you during my class. That's it. Sao cô biết được là bạn tham gia ở club này bạn như thế nào, bạn tham gia ở club kia bạn như thế kia. But you put everything inside there. Of course, you want to build the impression with the receiver because you want to get with the exchange. However, you should put yourself in the position of the writers. It's me. That teacher couldn't observe that much. I only observe during my class. What did you contribute during my class? You contribute a lot of good, you provide good contribution in my discussion, your assignment, achieve a good marks or something like this. This is how I can observe my student. You always be on time inside my class, that's it. So that's why you should provide a balanced reviews on something all the time. Don't over talking about something because it will provide unrealistic, a fairy tale in our life, right? Because human life is imperfect. Cuộc sống không có cái gì mà perfect được hết. That's why provide a balanced review. And then the last one, refuse payment for favorable criticals. Do you know what is it? Can you guys guess what is the refuse payment for favorable? When you do an online review, one day I call you. Can you write me a good review? I will pay you 10 million. Và bạn biết là and you know that my organization, my corporation, my service, my product doesn't meet that standard. Do you understand what I mean? One of the example is cô gọi bạn, em viết về sản phẩm của bên chị đi,
viết đẹp là viết tốt lên, chị cho trả em 10 triệu. This is business. Tất nhiên là nếu như sản phẩm của cô tốt, you have the right to do that. Nhưng mà nếu như trong cái thời điểm mà sản phẩm của cô đang bị tranh cãi là hàng kém chất lượng hay thế nào đó mà vì tiền mà người ta kêu bạn viết, you have to refuse it. Yeah. Another example is if you provide a how to say a service industry. Ngay tại thời điểm này thì công ty của bạn đang gặp rất là nhiều khó khăn vì nhiều khách hàng gọi là complain about the service, complain about the rooms, complain about the employees. Có nghĩa là công ty của bạn đang gặp rắc rối về tất cả mọi việc. And then one day, there one online reviewers come to you and say, okay, I will write one article about your company, and then you have to pay me something. You should refuse it. Yeah, because when those people require you for this, they can turn black into white, white into black in 1 second. We can't control it. So instead of it, you should improve your service. You should improve your product in order to gain the trust again from the customer, rather than you rely on those online review faking news. Yeah, so that's why you should refuse this type of payment, because it doesn't have you the benefit. It will destroy your branding, your service, your company. Goodwill message. Goodwill message is about congratulation, appreciation, condolences. So that's why when you write this thing, you should be short, specific, showing your sincere and then your spontaneous about the message. Then we have saying thank you. So it depends on the situation. Sometimes you are the boss, you have to say thank you as a formal business letter to the entire employee in your organization, or you only say thank you to a certain specific people or specific person. We can use it by card or business letter or email or whatever, but it depends on the situation. Okay, so any questions? It's not. Any question about the lesson? So now I will give you a little bit of the assignment. Assume tomorrow is my birthday. Now you guys writing to me a birthday wish. This is kind of goodwill message. Yeah. To me, gửi vào email cho cô mới type cho các bạn cái địa chỉ email của cô. Các bạn gửi vào địa chỉ email này nha. I will receive your message until Sunday. Qua ngày thứ hai là cô sẽ không nhận nữa. Và những bạn nào làm, cô sẽ ghi nhận và các bạn có điểm ở cái phần gọi là in class participation. Còn bạn nào không thích làm, không sao hết. Ok, cái này nó giống như các bạn tự nguyện, nên là nếu như các bạn cảm thấy mình không có ready để làm, các bạn không cần làm. Còn khi các bạn viết mà các bạn muốn được điểm, you have to put yourself into writing, chứ không phải là các bạn viết cho cô một cái email Dear Miss Linh, happy birthday hết nha. Ok, so cô đưa. So when I'm asking you guys to write my birthday to write my birthday wish, what is the important aspect that you need to consider if you write this message?
Hôm nay là mười mấy, ngày 17 đúng rồi. Assume tomorrow. So when you write this message, what do you need to consider about? I think we consider about the wishes that are meant for you. The wishes. Okay. Do we need to consider about the relationship between you and me? Do you need to consider about the position, the background between you and me? I think yes, Miss. Okay. So I already give you guys a hint. Yeah. When you deliver the message, you should consider about the receiver. Background, experience, relationship between you and the receiver. So now why I give you a birthday wish? Because this is the seamless way for you to think of. So my birthday là fake news nha. Cái ngày 18 tháng 3 không phải sinh nhật cô chỉ viết đại. Vì hôm nay 17 cô chọn ngày mai. But ngoài cái thông tin đó ra, you should base on the real situation between you and me in order to provide a message. To get started with, các bạn hoàn toàn dựa vào real situation, real relationship between you and me to deliver the message. Còn cái ngày thì nó là giả nha. Nhắc lại, cái ngày nó giả. Mới là hôm nay mình học online thì nó cũng dễ. Có một cái lần cô cho một cái lớp học offline, nghe các bạn ngồi trong lớp các bạn không có nghe, các bạn chỉ nghe thoáng thoáng sinh nhật cô, để đi mua cái thiệp, rồi có đứa nó làm cả handmade nữa. I mean, I don't expect for that. I want to see your writing skill. Nên là các bạn focus vào writing skill, chứ không phải là cô nhìn thiệp của bạn đẹp rồi cô cho điểm đâu nha. Các bạn có mua cái thiệp tốn tiền, cô cũng cho nhiêu đó điểm, mà các bạn ngồi làm handmade cả ngày thì I feel thankful for it. Nhưng mà đâu phải sinh nhật cô đâu, cô create this day để cho for your writing skill. Nên cái ngày là giả. However, you have to base on the relationship between you and me. So this is very simple for you to write, to start with. In your midterm exam là người ta sẽ đưa cho bạn một cái case, người ta bắt bạn là phải nghĩ ok, you assume là mình sẽ là người này, mình sẽ là người kia, thì lúc đó mình sẽ khó. Còn bây giờ I expect that you guys applying the same situation, the realistic situation between you and me in order to provide a message. Các bạn gửi vào email này cho cô cung cấp cái địa chỉ email cho các bạn rồi. Cô nhận bài từ đây cho đến hết ngày Chủ nhật. Bạn nào, và khi cô đọc thì cô sẽ đọc hết. Tuy nhiên là cô sẽ pick up những cái nào mà có lỗi, những cái common mistake, và cô sẽ bỏ vào slide, so we will go to see through together. Và cái positive message này, again, it's very easy. Yeah. Next week we are study about the negative message, and then in the final we are going to study about the persuasive message. This is more difficult. Because positive mình chỉ là deliver cái information, hoặc là mình request cho cái gì đó thôi, mình không có make something unhappy để cho ai hết. Còn những cái kia là bạn phải persuade, mình provide bad news, thì làm sao mà người ta nhận được cái bad news đó, người ta vẫn happy, thì cái đó nó khó, require more technique. Còn cái positive này nó rất là dễ, và cái goodwill message lại càng dễ nữa, đúng không? Mình showing your appreciation, you're showing your friendliness to all the people. Chả có cách nào mà làm cho cô giận được, đúng không? Then this is the most seamless message in positive message. However, I want to see your writing first. Okay, any questions? No, teacher. Any question about the lesson? Any question about the homework? Teacher, vậy là tụi em sẽ ghi dưới là
với lại cái cương vị là a student với teacher đúng không cô? Yes, yes. Yeah. Using the real relationship between you and me. Chưa phải tưởng tượng gì hết. Tuy nhiên khi các bạn đi thi thì các bạn phải tưởng tượng. Vì ví dụ như người ta kêu ok làm một cái vị trí marketing, hoặc ví dụ nhân sự, bạn phải gửi một cái instruction message, thì lúc đó mình phải dựa vào cái thông tin ở trên cái đề bài, rồi bắt đầu mình tưởng tượng nếu như mà mình đi làm thì mình sẽ viết như thế nào, rồi nếu mình là nhân viên người ta nhận như vậy ta có hiểu hay không, thì lúc đó mình sẽ phải revise. Còn hiện giờ các bạn cứ sử dụng relationship between you and me để viết thôi. Và cô vẫn nói khi mình viết, không phải mà các bạn viết chữ Dear Miss Linh Happy Birthday là xong cái message ha. Các bạn viết là nó phải có content ở trong, chứ các bạn gửi đúng một câu như vậy đó cô cũng không chấm điểm đâu. Nên là nếu như mà mình thực sự mình không có muốn viết á, thì cô đâu có ép buộc các bạn viết, mình không cần viết. Vì nếu như các bạn viết các bạn gửi cho cô cũng không có chấm điểm. Nên là ai muốn practice thì làm, còn nếu như các bạn không muốn practice, you don't have to. This is not compulsory. Okay? Any questions? Vậy là mình phải viết kiểu formal language. I couldn't hear you. Vậy là mình phải viết kiểu language hả cô? Không nghe được bạn ơi, bạn nói nhỏ lắm luôn á. Cô không nghe được. Bạn nào mới nói cô không nghe được, nhỏ lắm. Bạn có thể type ra đi. Bạn nói cái mic của mình mà bị hư, mình có thể type. Any questions? Bạn nào hỏi nữa không? Teacher, how many words to write? Các bạn viết birthday wish. Up to you guys. Cô đang nói mà, đâu có cần words gì đâu. Các bạn viết ở trong một cái thư đề thi cũng không có giới hạn đâu. Short essay, yes, sẽ có giới hạn từ cho các bạn trả lời, nhưng mà viết một cái thư không có giới hạn. This is your personal skill. Các bạn nghĩ một cái thư nó khoảng dài bao nhiêu thì các bạn cứ việc viết thôi. Không có giới hạn chữ đâu. You have to modify the purpose của cái message rồi các bạn viết thôi. Any other questions? Take it easy. Cái này chỉ là practice thôi. Nên không sợ đâu. Cái này mình chỉ là practice. Cô cho điểm các bạn là để encourage you guys to do the participate in the class activity thôi. Không có gì hết trơn hết đó. Cô chỉ muốn see how you guys write a message. Okay, so if you have no questions, cái bạn nào lúc nãy hỏi cô vẫn chưa thấy câu hỏi của bạn đâu, bạn có type không? So if you have no other questions, so please send to this email. Các bạn không gửi vào email của trường nha, vì là có một cái lớp khác sẽ gửi email vào trường của email trường cô rồi, nên là các bạn gửi nó sẽ bị mix, là cô sẽ không có record được tên của các bạn đâu nha. So please use this email address. Bạn viết theo ý của bạn đi bạn nha. Bạn hỏi viết theo kiểu formal hay là express feeling thì bạn cứ việc viết theo ý của bạn. Bạn nghĩ như thế nào bạn viết theo kiểu đó, vì đây là cái phần, đây là the first, how to say, the first trial meeting, the first trial of writing, nên là các bạn thử viết đi để cô nhìn thử coi cách các bạn tư duy, cách các bạn cảm nhận khi các bạn viết như thế nào, rồi cô sẽ sửa cho các bạn nha. Còn nếu như bây giờ cô sửa cho các bạn thì nó sẽ không có ra được vấn đề đâu. Các bạn
cứ viết theo cái cảm nhận của mình. Nếu như bây giờ mình phải viết một cái birthday wish to your teacher, how should you write? Được không bạn ơi? Tất nhiên là mình được express feeling chứ. Tuy nhiên là the way you express feeling based on the relationship, based on the background, based on what a lot of reason, thì mình sẽ phải consider những cái vấn đề đó. Còn tất nhiên trong cái thư nó phải thể hiện được cái sự cái feeling của bạn để bạn viết thư chứ, đúng không? Dạ em hiểu rồi. Take it easy. Cô đâu có cái này mình chấm điểm, mình chỉ gọi là điểm encourage, điểm motivate thôi. Các bạn cứ viết đi rồi cô sẽ đọc, rồi mình bắt đầu cô sẽ lấy những cái mail, những cái lỗi nào hay xảy ra nhất để mà cô comment, rồi bắt đầu mình sẽ go through with this, rồi bắt đầu mình sẽ sửa sai. Next week mình còn negative thì cô nghĩ là mình sẽ có một tuần nữa để mà mình review, nếu mà cô có thể review kịp. Tuần sau thì cô nghĩ chắc không kịp thì mình sẽ có the next following week để mà mình review bài một tí xíu trước khi mình đi thi midterm. Ok. Okay, see you guys. If you have no questions, see you next week. See you teacher. Okay, see you guys.